thiền để buông bỏ phiền não và sống an lạc. Chào mừng các bạn đến với video hôm nay của chúng tôi với chủ đề về lời Phật dạy thiền để buông bỏ phiền não và sống an lạc. Trong cuộc sống này, chúng ta thường xuyên gặp phải những áp lực, những lo toan và những phiền não đến từ mọi phía. Nhưng liệu có cách nào để chúng ta có thể tìm thấy sự an lạc và thảnh thơi trong tâm hồn? Hãy cùng tôi khám phá qua video ngày hôm nay nhé. Tâm linh là khía cạnh của cuộc sống liên quan đến những giá trị và ý nghĩa sâu sắc. Ngoài khuôn khổ của vật chất và thế giới vật chất, nó bao gồm những khía cạnh như ý thức, trí tuệ, tình yêu thương và sự tìm kiếm ý nghĩa của cuộc sống. Trong thế giới hiện đại, nhiều người đang tìm kiếm một cách để tìm thấy sự bình an và hạnh phúc trong tâm linh. Tu tập thiền là một phương pháp tâm linh có nguồn gốc từ các truyền thống Phật giáo và Đông phương khác. Thiền tập nhằm đạt được trạng thái tĩnh tâm, an lạc và nhận thức sâu sắc về bản chất thực sự của sự vật hiện tượng. Ý nghĩa của việc tu tập thiền là giúp chúng ta giải phóng khỏi phiền não và bớt căng thẳng trong cuộc sống hàng ngày. Tập thiền là tập trung vào việc giữ cho tâm trí tĩnh lặng và tập trung vào hiện tại, thay vì bị cuốn vào quá khứ hoặc tương lai. Khi chúng ta tu tập thiền, chúng ta học cách quan sát ý thức, suy nghĩ và cảm xúc mà không gắn bắt chúng hoặc đánh giá chúng. Chúng ta học cách chấp nhận mọi thứ theo cách tự nhiên, không gắn kết hoặc lạc lối trong chúng. Qua thực hành thiền, chúng ta có thể giảm bớt phiền não trong cuộc sống. Thiền tập giúp chúng ta xây dựng sự nhận thức và sự kiên nhẫn, giúp chúng ta đối mặt với những thách thức và áp lực một cách bình thản. Nó cung cấp cho chúng ta một không gian nội tâm yên bình và sự tự chủ trong việc xử lý tình huống khó khăn. Việc tu tập thiền không chỉ giúp chúng ta giảm bớt căng thẳng và phiền não mà còn mang lại nhiều lợi ích khác như cải thiện sức khỏe tinh thần, tăng cường tập trung, cân bằng cảm xúc và xây dựng một cuộc sống hạnh phúc và an lạc. Với ý nghĩa sâu sắc của tâm linh và sự hỗ trợ của tu tập thiền, chúng ta có thể khám phá và trải nghiệm sự bình an và ý nghĩa đích thực trong cuộc sống hàng ngày của mình. Nguyên nhân của phiền não. Để hiểu rõ nguyên nhân gây ra phiền não, chúng ta cần đi sâu vào, tìm hiểu về tâm linh và ý nghĩa của việc tu tập thiền. Trong cuộc sống hiện đại, chúng ta thường bị cuốn vào dòng xoáy công việc, áp lực từ xã hội và không dành thời gian để quan sát và lắng nghe bên trong chính mình. Thiếu sự tu tập nội tâm và tư duy không đúng là những nguyên nhân chính gây ra phiền não trong cuộc sống. Khi chúng ta không biết cách tạo cho mình những khoảng thời gian yên tĩnh để tự quan sát, chúng ta dễ dàng bị quấy nhiễu bởi những suy nghĩ lo lắng, căng thẳng và sự thiếu thốn trong cuộc sống. Tuy nhiên, tác động của phiền não không chỉ dừng lại ở mặt tâm lý mà nó còn ảnh hưởng tiêu cực đến tâm hồn và cuộc sống của chúng ta. Khi chúng ta sống trong thế giới của những suy nghĩ lo lắng và áp lực, chúng ta dần mất đi sự kết nối với bản thân và với những người xung quanh. Cuộc sống trở nên căng thẳng và khó khăn hơn, và tâm hồn chúng ta bị mất đi sự bình yên và niềm vui trong đời. Vậy, làm thế nào để chúng ta có thể buông bỏ mọi phiền não ưu tư ở đời và tìm thấy tâm hồn an lạc thảnh thơi? Đó chính là bằng cách thực hành thiền. Thiền không chỉ đơn thuần là một phương pháp giảm căng thẳng mà còn là một hành trình tìm về sự tự tại và siêu diệt của tâm linh. Thiền đã được sử dụng trong nhiều tôn giáo và cũng trở thành một phần quan trọng trong đời sống con người. Việc thiền giúp chúng ta tìm thấy sự yên bình và tĩnh lặng trong tâm hồn, giúp chúng ta thấy rõ hơn về bản thân và vũ trụ xung quanh. Với trí tuệ và sự tự nhìn vào bản thân, chúng ta có thể tiếp cận mọi việc một cách khách quan và bền vững hơn. Trí tuệ không chỉ là sự thông minh về kiến thức mà còn là khả năng hiểu và nhận thức đúng về chính mình và thế giới xung quanh. Ngoài ra, tôi muốn kêu gọi các bạn hãy thực hành thiền và tập trung vào hoàn thiện tâm nguyện của bản thân. Buông bỏ mọi ưu tư, phiền não và suy nghĩ lo lắng để tìm thấy sự an lạc và tự tại trong cuộc sống. Sự quan trọng của việc thực hành thiền. Đầu tiên, hãy cùng tôi giới thiệu khái niệm thiền và vai trò quan trọng của nó trong luyện tâm. Thiền là một phương pháp tập trung tâm trí và thực hành sự chú trọng để đạt được sự tĩnh lặng và sự nhận thức sâu sắc về bản chất của sự vật hiện tượng. Việc thực hành thiền không chỉ giúp chúng ta giảm căng thẳng và lo lắng mà còn mang lại rất nhiều lợi ích khác. Khi chúng ta thực hành thiền, chúng ta
ta đạt được sự an tĩnh nội tại, giúp tâm hồn trở nên bình yên và tĩnh lặng. Ngoài ra, thiền còn giúp chúng ta có thể nhận thức đúng về bản chất của sự vật hiện tượng. Thông qua việc tập trung vào hơi thở và sự hiện diện tại thời điểm hiện tại, chúng ta có thể tránh được những suy nghĩ rối ren và lo lắng về tương lai hay quá khứ. Chúng ta nhìn thấy sự thay đổi và vô thường của mọi sự vật, và từ đó chúng ta nhận ra rằng sự thật duy nhất tồn tại là hiện tại. Thông qua việc thực hành thiền, chúng ta có thể xây dựng một cuộc sống an lạc và hạnh phúc hơn. Chúng ta không bị cuốn vào những suy nghĩ tiêu cực và căng thẳng, mà thay vào đó, chúng ta có thể sống trong hiện tại và đối diện với mọi tình huống một cách bình thản và sáng suốt. Hôm nay, tôi muốn khuyến khích các bạn hãy thử thực hành thiền và trải nghiệm những lợi ích mà nó mang lại. Hãy dành ít thời gian mỗi ngày để ngồi yên, tập trung vào hơi thở và để tâm hồn được thư giãn và tĩnh lặng. Cảm nhận sự thay đổi mà thiền mang lại cho cuộc sống của bạn. Chánh niệm là yếu tố quan trọng trong cuộc sống. Đầu tiên, hãy cùng tôi giải thích vai trò của chánh niệm. Chánh niệm là khả năng nhận thức và tỉnh thức về hành động, suy nghĩ và cảm xúc của chúng ta. Khi chúng ta sống với chánh niệm, chúng ta có khả năng nhận biết và hiểu rõ hơn về những gì đang diễn ra trong cuộc sống của mình. Chánh niệm giúp chúng ta nhận thức hành động của mình và đảm bảo trách nhiệm đối với những việc chúng ta làm. Thông qua việc tỉnh thức và chú trọng, chúng ta có khả năng lựa chọn đúng và trách nhiệm cho hành động của mình. Chánh niệm giúp chúng ta tránh được những hành động vô ý và hỗ trợ cho việc xây dựng cuộc sống ý nghĩa. Hơn nữa, chánh niệm còn giúp chúng ta nhận ra mối quan hệ giữa chánh niệm và khả năng gây đau khổ cho người khác. Khi chúng ta có chánh niệm, chúng ta nhìn thấy rõ ràng hơn hành động của mình và khả năng tác động của chúng đến người khác. Chúng ta trở nên nhạy bén hơn với những lời nói, hành động và quyết định của mình, tránh gây đau khổ cho người khác. Thông qua việc thực hành chánh niệm, chúng ta có thể xây dựng một cuộc sống đáng sống và hạnh phúc hơn. Chúng ta trở nên nhân từ hơn, tôn trọng và đối xử tốt với những người xung quanh. Chánh niệm là chìa khóa để tạo ra sự thịnh vượng và cân bằng trong cuộc sống. Thực hành thiền trong cuộc sống. Đầu tiên, hãy cùng tìm hiểu cách thức thực hành thiền trong cuộc sống hàng ngày. Thực hành thiền không nhất thiết phải chỉ diễn ra trong một không gian riêng biệt. Chúng ta có thể thực hành thiền ở bất cứ đâu và bất cứ khi nào. Đơn giản chỉ cần tìm một chỗ yên tĩnh, ngồi thẳng lưng và tập trung vào hơi thở. Bên cạnh đó, chúng ta có thể áp dụng các phương pháp tĩnh tọa và tĩnh tâm để nhìn thấy sai lầm của bản thân và chuyển hóa sự tức giận. Khi chúng ta tập trung vào cảm giác, hơi thở và nhận thức cơ thể, chúng ta có thể nhìn thấy rõ ràng hơn những suy nghĩ và cảm xúc tức thì đang diễn ra trong tâm trí. Điều này giúp chúng ta không bị cuốn vào sự tức giận, mà thay vào đó, chúng ta có thể chuyển hóa và giải thoát năng lượng tiêu cực. Hơn nữa, thiền còn giúp chúng ta sống trong vô thường mà không bị vô thường chi phối. Khi chúng ta thực hành thiền, chúng ta tập trung vào hiện tại, tách biệt khỏi quá khứ và tương lai. Chúng ta nhận thức về những gì đang diễn ra ngay trong khoảnh khắc hiện tại và chấp nhận nó mà không đánh giá, phê phán hay gắn kết. Điều này giúp chúng ta đạt được sự tự tại và siêu diệt của tâm linh. Thực hành thiền không chỉ mang lại sự thư thái và cân bằng cho cuộc sống của chúng ta, mà còn giúp chúng ta nhìn thấy rõ ràng hơn về bản chất thực sự của sự vật hiện tượng. Chúng ta nhận ra rằng mọi thứ đều thay đổi và không cố định. Chúng ta không bị cuốn vào những biến đổi và chấp nhận cuộc sống một cách tự nhiên. Vậy, đã đến lúc chúng ta nên áp dụng thực hành thiền vào cuộc sống hàng ngày của mình. Hãy dành ít thời gian mỗi ngày để ngồi tĩnh tọa và tĩnh tâm. Hãy cho mình một khoảnh khắc thật sự để thư giãn và nhìn thấy sự thay đổi trong tâm hồn. Hãy sống trong vô thường mà không bị vô thường chi phối. Thiền trong tôn giáo và đời sống. Thiền đã trở thành một phần không thể thiếu trong nhiều tôn giáo trên thế giới. Vai trò của thiền không chỉ nằm ở việc đạt đến sự an tĩnh và sự thư thái tâm hồn, mà còn liên quan đến việc khám phá bản chất thực sự của con người và mối quan hệ với vũ trụ. Câu hỏi được đặt ra là tại sao trí tuệ lại cần thiết trong tôn giáo? Trí tuệ đóng vai trò quan trọng trong việc hiểu và khám phá sâu sắc những giáo lý và nguyên lý của tôn giáo. Thông qua trí tuệ,
chúng ta có thể xây dựng nền tảng vững chắc cho tín ngưỡng của mình và giữ vững niềm tin trong mọi hoàn cảnh. Ngoài ra, sự bền vững của tín ngưỡng cũng được thể hiện qua trí tuệ. Trí tuệ không chỉ đơn thuần là hiểu biết, mà còn là khả năng áp dụng và sống theo những giá trị và quy tắc của tôn giáo. Chỉ khi chúng ta có trí tuệ sâu sắc và thấu hiểu, chúng ta mới có thể tạo ra một cuộc sống tốt đẹp và giữ vững đạo đức tâm linh của mình. Đó là lý do vì sao thiền không chỉ là một phương pháp tập trung tâm trí, mà còn là một công cụ tôn giáo và một phương pháp sống đạo. Thiền giúp chúng ta khám phá và hiểu rõ hơn về tâm linh và mục đích sâu xa của cuộc sống con người. Trước khi kết thúc video, hãy cùng tôi tóm tắt lại những điểm chính đã được chia sẻ và cùng nhau rút ra những bài học quý giá từ video này. Chúng ta đã phân tích nguyên nhân gây ra phiền não trong cuộc sống, bao gồm thiếu sự tu tập nội tâm và tư duy không đúng. Điều này dẫn đến tác động tiêu cực đối với tâm hồn và cuộc sống của chúng ta. Tuy nhiên, chúng ta cũng đã khám phá vai trò quan trọng của thực hành thiền. Thiền giúp chúng ta đạt được sự an tĩnh nội tại và nhận thức đúng về bản chất của sự vật hiện tượng, từ đó xây dựng một cuộc sống an lạc và hạnh phúc. Hơn nữa, chánh niệm được nhấn mạnh là yếu tố quan trọng trong cuộc sống. Chánh niệm giúp chúng ta nhận thức hành động của mình và đảm bảo trách nhiệm đối với những việc làm đó. Chúng ta cũng đã phân tích mối quan hệ giữa chánh niệm và khả năng gây đau khổ cho người khác. Thực hành thiền trong cuộc sống đã được mô tả chi tiết, bao gồm cách thức thực hành thiền hàng ngày và các phương pháp tĩnh tọa và tĩnh tâm. Nhờ thiền, chúng ta có thể nhìn thấy sai lầm của bản thân và chuyển hóa sự tức giận, sống trong vô thường mà không bị vô thường chi phối, và đạt được sự tự tại và siêu diệt của tâm linh. Cuối cùng, chúng ta đã thảo luận về vai trò của thiền trong tôn giáo và đời sống con người. Thiền không chỉ đóng vai trò quan trọng trong tôn giáo, mà còn giúp chúng ta hiểu rõ hơn về trí tuệ và sự bền vững của tín ngưỡng thông qua trí tuệ. Với những điểm chính đã được chia sẻ, tôi kêu gọi tất cả các bạn thực hành thiền và tập trung vào hoàn thành tâm nguyện của mình. Hãy tự nhìn lại và hoàn thiện bản thân để sống một cuộc sống an lạc và hạnh phúc. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng tôi trong video này. Hy vọng rằng những chia sẻ về việc buông bỏ mọi phiền não ưu tư sẽ giúp các bạn tìm thấy tâm hồn an lạc thảnh thơi. Hãy đồng hành cùng tôi trong những video tiếp theo và không quên thực hành thiền để trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Chúc các bạn có một cuộc sống tràn đầy niềm vui và hạnh phúc. Đừng quên bấm nút like và đăng ký kênh để theo dõi nhiều video hay mỗi ngày. Nếu thấy hay, nhớ chia sẻ cho bạn bè và gia đình cùng xem. Chào tạm biệt các bạn.